Hương Thơ xin được trở lại với phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa, một chương trình được thường xuyên bảo trợ bởi Bệnh viện Orange Coast Memorial. Và quý vị đang theo dõi phần nói chuyện của Hương Thơ với bác sĩ Kanaan, là bác sĩ chuyên về giải phẫu lồng ngực, tim mạch. Và đề tài ngày hôm nay nói về cái chứng bệnh tiếng Mỹ gọi là Pleural Effusion, tiếng Việt là bệnh tràn dịch màng phổi. Và câu hỏi kế tiếp Hương Thơ sẽ hỏi bác sĩ là những thử nghiệm và thẩm định nào để mình biết cái tình trạng tràn dịch màng phổi như thế nào. What tests most commonly used for this, doctor, and how you evaluate this condition? So the chest X-ray is the simplest and easiest. Normally when you see the X-ray, it will be clear on a normal X-ray, and in pleural effusion, you'll see fluid. Obviously the better test with more detail is the CAT scan, and then ultrasound will also be a test which is used to see the effusion and can be used when you want to drain the fluid. But chest X-ray is number one. Vâng, bác sĩ nói là để chẩn đoán xác định tràn dịch màng phổi thì người bệnh có thể được chỉ định chụp chest X-ray, còn tốt hơn nữa là chụp CT scan hay là chụp ultrasound, tức là siêu âm màng phổi, là cái chứng ultrasound có thể dùng để khi mà họ hút cái dịch ra khỏi cái màng phổi, thưa quý vị. So my next question is how it is treated. So, well, it's really two parts. The first part is you want to drain the fluid to help the patient breathe better. So thoracentesis just means you're putting a needle to drain it, and many times that's just a radiologist or an office procedure or outpatient. The second, it would be to put a catheter called a Pleurex that you would leave behind for some patients, particularly the cancer patients. And then lastly, you could treat it with surgery. We call it video-assisted or VATS pleurodesis. So you make a small incision, and with a camera you drain all the fluid, and then you leave something behind on the lung so that the lung will stick and the fluid can't come back. So those are the primary ways to treat it. Vâng, Hương Thơ có hỏi là bác sĩ sẽ chữa trị bằng những phương pháp như thế nào. Thì thưa quý vị, cũng tùy theo nguyên nhân gây tràn dịch mà bác sĩ có thể chỉ định điều trị thích hợp. Nhưng bước đầu tiên là bác sĩ phải rút hết những cái chất dịch ra. Kế đến là chữa trị tùy theo nguyên nhân, và cái rút chất dịch ra có thể thực hiện bằng nhiều phương pháp như gọi là tiếng Mỹ gọi là thoracentesis, rồi cái phương pháp khác là Pleural catheter, và phương pháp thứ ba là video assisted pleurodesis. Nếu mà what if they got infection, so we just use antibiotic only, or? Right. So after the first part is to drain it, and then the second part is to treat the underlying cause. So if it's infection, after you drain the infection, you would give antibiotics, or sometimes you have to do surgery to wash with antibiotic fluid and then put them on antibiotics. If it's cancer, you would give them chemotherapy. If it's kidney failure, you treat the kidney failure. So depend on the cause. Depending on the cause. So you want to drain it and then treat the cause. Vâng, thì trước hết là phải rút hết cái chất dịch ra, rồi xong đó tùy theo trường hợp rồi mình mới chữa trị. Thì bác sĩ nói nếu mà bị nhiễm trùng thì điều trị bằng thuốc trụ sinh, và nhiều khi dùng thuốc trụ sinh để rửa sạch cái vết thương đó, cái vết dịch đó. Rồi nếu mà bị ung thư, cái nguyên nhân đến từ ung thư thì điều trị bằng giải phẫu hoặc hóa trị. Rồi nếu mà vì suy tim, suy thận, xơ gan thì phải điều trị những cái chứng bệnh đó trước khi mà chữa hết cái bệnh mà tràn dịch. So right now, I would like to go to one step at a time because I cannot translate everything. So let's go back to the procedure called thoracentesis. Could you explain in detail how this one? Sure. So usually that's done with the radiologist. The patient would come and an ultrasound would show where the fluid, and they would numb the skin and put a small needle. Patient's awake. They would drain the fluid, and then the patient would go home or go back to their room in the hospital. It is very effective, and it is very safe. The downside is it doesn't do anything to prevent fluid from coming back. Okay.
Cái liệu pháp đầu tiên gọi là thoracentesis, Hương Thơ tìm được tiếng Việt gọi là chọc hút dịch màng phổi, là cái phương pháp này do các bác sĩ quang tuyến radiologist làm, or they can do it at the doctor office, right? Some doctors can do it in their Và office. một vài Yes. bác sĩ sẽ làm được, và làm chích thuốc tê, và quý vị vẫn còn tỉnh táo thì họ sẽ dùng một cái kim chọc xuyên qua thành ngực để rút cái dịch trong màng phổi. Và theo bác sĩ nói là điểm thuận lợi của phương pháp này là bệnh nhân không phải vào hospital, không phải nhập viện, có thể tỉnh táo và không có đau lắm, ít đau. Nhưng mà điểm thất lợi là có thể cái dịch này nó sẽ trở lại, vì cái dịch nó không lấy ra hoàn toàn và nó sẽ trở đi trở lại. Nhưng mà cái phương pháp này rất an toàn và không có đau lắm, tuy không mấy thành công. So it's not too successful because it might come back, right? It's successful in the short term, but the long term, okay. the chance of coming back, if you can be high. So they have to come back sometimes 2 or 3 or more times, and each time it's hard for the patient and the family to keep coming back to the hospital or the clinic, and that's why if they keep coming back, you look at the other options to treat it. Vâng, nó cũng thành công nhưng mà trong ngắn hạn thôi. Có những người bị đi bị lại thì họ cứ phải đi tới đi lui hoài thì có thể không nên, có thể phương pháp này không tốt lắm. So the next one is the Pleurex catheter. Right. So the Pleurex catheter is in between the thoracentesis with the drainage and a surgery. It's usually for patients with a cancer where the fluid keeps coming back, and the cancer is more of an advanced cancer. So you're just trying to help their symptoms of breathing. It's a palliative procedure. Radiologists can do it. Surgeons like myself can do it. Give the patient some sedation. They're awake, but they have IV sedation so that they don't remember. And it's about the size of a straw, and part of it is on the outside, and part of it stays in the inside, and it's covered. And this way the patient can go home, and a nurse can come to the house, however, and just drain it, and then discard the bottle that drained the fluid and cover it back with a little cap. It's very simple, very safe, and it's not uncomfortable for the patient. Vâng, cái phương pháp kế tiếp có tên gọi là Pleurex catheter. Cái phương pháp này có thể dùng, có thể được bác sĩ Kanaan, như bác sĩ Kanaan đây thực hiện, hay là những radiologist là bác sĩ về quang tuyến. Họ sẽ bỏ một cái ống ngực nhỏ như cái straw đó, thưa bác quý vị, đặt phía sau ngực, rồi the family member can do it also, right? Or They can teach family members or caregivers or nurse agencies. Or even the patient. It's hard for the patient sometimes because it's on the side a little bit, because it's on the chest. Most patients, it's hard, but some can. Vâng, y tá có thể tới làm cái điều này. Cái ống này khi mình đặt vào thì nó nhỏ bằng cái straw, rồi nó có cái nắp đó quý vị. Làm sao họ đậy cái nắp lại. Thì y tá hoặc là những người chăm sóc bệnh nhân được huấn luyện bởi y tá hoặc gia đình có thể làm thực hiện cái hút dịch này tại nhà khi cần thiết. Và họ có cái máy hút bằng cái ống cao su, hút ra bỏ trong cái chai rồi dục đi. Và so especially the cancer patient have this kind of problem, right? So The cancer patients, the cancer yes. patient used to have. That's the most common, and that's how it originally was developed for their comfort. So they didn't have to keep coming to the hospital and keep getting drained. They could just stay at home, and whenever they felt short of breath, they could get drained and be comfortable, and it's very effective. Và đây là những cái trường hợp mà bệnh nhân ung thư hay bị là tràn dịch màng phổi đến từ những căn bệnh ung thư, và phương pháp này giúp cho bệnh nhân không phải đi qua những cuộc giải phẫu lớn và phải đi ra vào ngoài nhà thương nhiều lần. Họ có thể dùng cái phương pháp này. So the last question is, what is the video assisted or vast pleural disease procedure? So that's a surgical procedure, and that's something that a thoracic surgeon like myself does. I do it quite a bit. It's a minimally invasive. It does mean the patient's going to have general anesthesia, so they're asleep. And a small incision, and put a camera inside and drain all the fluid. If the fluid is in pockets, you kind of break all the pockets so all the fluid can be drained.
And then you leave behind a chemical or a powder on the lung so it will stick and not have the fluid come back. It does mean 1 or 2 nights in the hospital with a drain to make sure everything is dry. But it's 90 to 95% effective in preventing the fluid from coming back. The downside is it does mean general anesthesia, so some patients either can't or don't want that procedure. Vâng, cái liệu pháp sau cùng gọi là video assisted pleural disease. Liệu pháp này cái đầu tiên thì dùng thuốc tê, cái thứ nhì thì dùng thuốc mê nhẹ thôi, và cái này là phải dùng gây mê. Thì tiếng Việt thơ dịch ra là gây dính màng phổi. Đây là một phương pháp phẫu thuật xâm lấn tối thiểu, less invasive, và một bác sĩ như bác sĩ Kanaan này sẽ thực hiện. Ông sẽ đặt một cái camera nhỏ khoảng 5mm camera vào cái ngực mình và hút tất cả các chất lỏng như máu hoặc mủ ra, rồi những cái túi mà cái chứa dịch hay bị nhiễm trùng sẽ được ông phá làm lành, vỡ ra và lấy hết cái dịch ra, sau đó rửa sạch bằng thuốc trụ sinh. Kế đến là ông sẽ cho cái lót một cái bằng cái chất gây dính, một chất kích thích đặc biệt làm cái khoang màng phổi, vào cái khoang màng phổi, rồi dùng cái hóa chất như là tetracycline để gây cho nó dính, làm cho cái màng phổi nó dính vào với nhau và mất cái khoang màng phổi để cho nó ngăn cái sự tràn dịch ra. Phương pháp này mất about 45 minutes, about 45 minutes. Yeah, or shorter. Khoảng 45 phút hay ngắn hơn thưa quý vị. Và quý vị có thể có một cái ống ở trong ngực và ở trong bệnh viện khoảng 2 ngày để chờ cho cái màng phổi nó dính vào nhau. Và sau đó tất cả những cái chất dịch lấy hết ra rồi bệnh nhân sẽ được xuất viện. Và ông nói có khoảng 93% có hiệu quả trong cái sự ngăn ngừa cái chất lỏng này, cái chất dịch này trở lại. Đó là cái thủ tục mà bác sĩ thường xuyên thực hiện tại bệnh viện Orange Coast Memorial, and with all the OR nurses and all the experienced nurses that yes. gonna be No, we have a very assistant. good team at Orange Coast, minimally invasive from the nurses pre-surgical, the operating room team, the anesthesia, the surgical team, and then of course the post-care team. And I think being able to do it minimally invasive will really help the patients recover, whether it's infection or cancer. They come in and can't breathe, and then after the procedure, their quality is significantly improved, which is very important and very gratifying. Vâng, với phương pháp này bác sĩ thấy là cái kết quả rất là cao và bệnh nhân có thể thở dễ dàng. Với kinh nghiệm của bác sĩ Kanaan và đội ngũ các y tá, các nhân viên trong nhà thương sẽ giúp cho quý vị nào có bị cái hội chứng tràn dịch màng phổi, tiếng Mỹ gọi là Pleural Effusion, sẽ cảm thấy thoải mái và yêu đời hơn. Xin quý vị, như quý vị thấy cái sự trình bày của bác sĩ rất là hiền, rất là tận tâm và rất là kinh nghiệm trong cái chuyên ngành của bác sĩ. Thank you so much, and I would just say, by looking at you, the voice, the way you talk, the present the topic, I know patient gonna have a good trust in you. Thank you very much. I appreciate it, and thank you for having me, and would love to be able to help the patients the best way we can. Vâng, bác sĩ rất hân hạnh được đến với chương trình và hân hạnh được làm bác sĩ để giúp đỡ quý vị trong những trường hợp liên quan đến chuyên ngành của bác sĩ. Và chương trình Câu chuyện Khoa đến đây xin được chấm dứt. Hương Thơ xin hẹn quý vị vào kỳ tới.